Trong đấu phá thương khung, sau khi Tiêu Viêm trở về cứu nguy cho Hải Ba Đông cùng Mễ Đặc Nhị gia tộc, rất nhanh anh ấy đã liền tập hợp lực lượng đánh Vân Lam Tông. Càng đặc biệt hơn, biết tin Vân Vận sẽ lấy cổ Hà, Tiêu Viêm lại càng ráo riết. Và cũng đúng vào ngày Vân Vận mặc chiếc áo đỏ thắm bước tới hôn trường, cũng là ngày Tiêu Viêm xuất hiện. Sau đó, chẳng những phá tan hôn lễ khiến cho cổ Hà ngậm đắng nuốt cay lầm lũi rời đi, Tiêu Viêm còn khiến Vân Sơn được một phen bực tức. Cũng từ đây, cuộc chiến giữa Tiêu Viêm và Vân Sơn đã để diễn ra. Lấy lực lượng đông đảo, Hải Ba Đông dẫn theo đông đảo cường giả lao lên chiến đấu. Phía bên kia, đám người Vân Lam Tông cũng nhanh chóng xếp thành trận hình chuẩn bị phản kích. Có thể nói, cuộc chiến gay cấn bắt đầu từ đây. Còn Tiêu Viêm nhìn Vân Sơn chớp mắt, anh ấy đã ngay lập tức lao tới và tấn công hắn ta một cách quyết liệt. Cũng vì vậy, mỗi lần hai người va chạm, không trung lại xuất hiện những vết rách, và sau một hồi chiến đấu quyết liệt, Tiêu Viêm cuối cùng cũng chiếm được thế thượng phong. Không chỉ thế, sau khi Tiêu Viêm chém bay Vân Sơn bằng một đòn bát cực băng, Dược Lão đã liền xuất hiện, sau đó tung quyền, chỉ trong tích tắc, thân thể Vân Sơn đã liền bị chấn bay xuống dưới, thân thể theo đó cũng bị thương không hề nhẹ. Tuy nhiên, sau khoảnh khắc Dược Lão xuất hiện, một bóng đen mờ ảo cũng từ từ hiện ra. Thấy vậy, Tiêu Viêm cùng Dược Lão đều giật mình. Họ liền phát hiện ra đây chính là người của hồn điện. Chính vì thế, mọi người đều phải cẩn thận đề phòng. Còn phía xa, trường kiếm bóng đen đột nhiên xuất hiện, Sa Lão cùng Hải Lão hiểu cuộc chiến đã tới hồi quyết định. Bởi vậy, tung ra toàn bộ thực lực, hai người cùng những vị cường giả bên cạnh đã liền lao về phía cường giả đấu hoàng của Vân Lam Tông giao chiến kịch liệt. Còn ở trung tâm của cuộc chiến, sau khi xuất hiện, người của hồn điện và Dược Lão cũng đã bắt đầu giao chiến. Trong không trung, từng tiếng nổ mạnh bạo phát làm nơi đây rung động kịch liệt, không gian như bị xé rách sau mỗi lần hai người va chạm. Cuối cùng, sau một hồi giao chiến, trong tay Dược Lão, hỏa diễm trở bạo dũng, sau đó ngưng hình, nương theo đó, một cây huyền trọng xích màu bạc cũng liền xuất hiện. Cầm nó trong tay, Dược Lão đã liền lao thẳng về phía vụ hộ pháp. Thấy vậy, ba đạo khói đen từ người vụ hộ pháp cũng liền bắn ra, phóng thẳng về phía Dược Lão cùng người này giao thủ. Giữa không trung, từng tiếng nổ mạnh bạo phát, đất đá nơi này như bị phá nát, chiến đấu giữa cường giả quả nhiên kinh khủng. Và rốt cuộc, sau một hồi chiến đấu, vụ hộ pháp đã rơi vào thế yếu, sức lực cũng dần cạn kiệt. Bởi vậy, hắn ta đã liền ra lệnh cho Vân Sơn mau chóng kết liễu Tiêu Viêm. Ngay thế thế, Vân Sơn cũng liền thi triển toàn lực, trong tay hắn ta, trường kiếm ngưng tụ từ đấu khí cũng liền xuất hiện. Đối diện với nó, Tiêu Viêm ánh mắt híp lại, trong cơ thể, đấu khí như thủy triều cũng bạo phát mà ra, trong không gian vô tận, bàn tay cũng liền kết ấn. Cuối cùng, khi đấu khí trong cơ thể ngưng tụ đến cực hạn, cầm kiếm trong tay, một đòn phong sắt yên cương đã liền được Vân Sơn đánh ra. Đối diện với nó, Tiêu Viêm bàn tay khẽ động, đấu khí nhanh chóng ngưng hình, thủ ấn khổng lồ cũng liền xuất hiện, sau đó vóng thẳng về phía Vân Sơn. Trong khoảnh khắc kiếm khí cùng thủ ấn va chạm, một vụ nổ ầm ầm đã liền bạo phát, từng luồng năng lượng dao động điên cuồng, không gian như chấn động. Khi kiếm khí tan đi, Tiêu Viêm với gương mặt lấm lem cũng liền xuất hiện. Ở phía bên kia, Vân Sơn đồng dạng quần áo cũng rách nát. Còn ở bên cạnh, Dược Lão cùng vụ hộ pháp giao chiến cực kỳ kịch liệt. Trong không trung, sát chiêu cứ thế lao tới làm nơi đây rung động liên hồi. Thật may ở gần đó, lấy số lượng cường giả đông đảo, chỉ trong phút chốc, Hải Ba Đông cùng Gia Lão cũng đã chiếm được thế thượng phong. Bởi thế, Tiêu Viêm lúc này đã yên tâm phần nào, lấy ra một viên đan dược ăn vào, cầm huyền trọng xích, Tiêu Viêm liền đá thẳng về phía Vân Sơn. Sau đó, nhân cơ hội tên kia tránh né trọng xích, trên tay Tiêu Viêm, ba loại dị hỏa đã ngay lập tức xuất hiện, sau đó hợp lại làm một. Lúc này, không gian quanh thân thể Tiêu Viêm chấn động kịch liệt, một cỗ năng lượng cuồng bạo cũng liền bạo phát. Theo thời gian trôi qua, một đóa hỏa liêm với ba màu rực rỡ nhẹ nhàng trôi nổi, một cỗ lực lượng mạnh mẽ nhất từ trước tới giờ đã dần ngưng tụ lại. Thấy vậy, Vân Sơn kinh hãi, ngay lập tức lấy thân thể hắn làm trung tâm, kình phong cũng liền bạo phát làm nơi đây rung lắc dữ dội. Lúc này, dị tượng bạo phát làm bầu trời nơi đây như chia làm hai nửa, từng cỗ năng lượng tản ra làm những người yếu ớt cảm thấy khó thở. Còn ở bên cạnh, sau một hồi chiến đấu quyết liệt, vụ hộ pháp cuối cùng cũng liều mạng, từ trên người hắn, xiềng xích đã lao thẳng về phía Dược Lão. Lúc này, chiến đấu đã đến hồi quyết định, chỉ trong tích tắc, đóa hỏa liên trong tay Tiêu Viêm sau một thời gian ngưng tụ đã liền phóng ra. Trong khoảnh khắc hỏa liên va chạm vào luồng lốc xoáy, một vụ nổ ầm ầm bạo phát, tất cả như bị xoắn hòa bởi luồng ánh sáng chói mắt. Lúc này, tất cả đều dừng lại quan sát đại chiến. Theo thời gian trôi qua, rốt cuộc từ trong luồng kinh khí, hai bóng dáng cũng liền rơi xuống mặt đất. Thế nhưng, đang dây tự do, bỗng dưng Tiêu Viêm tỉnh táo lại. Sau đó nhân lúc Vân Sơn ngất lịm, anh ấy đã liền lao tới tung quyền. Trong khoảnh khắc đó, Tiêu Viêm như phát tiết, từng quyền tung ra như muốn phá nát cơ thể Vân Sơn tại chỗ. Cứ thế, Vân Sơn bỏ mạng. Thế nhưng bi kịch cũng bắt đầu từ đây, và liệu rằng diễn biến tiếp theo sẽ là gì? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nha.